Triệu Lệ Dĩnh vừa nổi tiếng lại vừa xinh đẹp, vậy tại sao đàn ông hiếm khi coi cô ấy là nữ thần? Bên dưới lớp áo giáp vàng lấp lánh là một vẻ đẹp mạnh mẽ, như rượu mạnh. Trên thảm đỏ lễ trao giải Mộc Lan, ánh mắt cô sắc bén như một vị tướng ra trận, những vết máu trên đầu gối cô trên cát còn quyến rũ hơn cả gen. Khí chất từ chối tham gia những tác phẩm truyền thể tục tĩu đã thu hút người xem. Tuyên bố ly hôn của cô trong sáng như một bài thuyết trình PowerPoint chuyên nghiệp, và những hình ảnh từ câu chuyện Minh Lan trong bài phát biểu tại Đại học Thanh Hoa phản ánh bản lĩnh của nhân vật vẻ đẹp thông minh này đã phá vỡ khuôn mẫu nữ thần được tạo ra hàng loạt. Tính cách chân thật của cô được tôi luyện qua vô số trải nghiệm trong cái nóng 40 độ, khiến sự điệu đà và dễ thương dường như chỉ là lớp kem phủ đã hết hạn. Triệu Lệ Dĩnh đứng trên sân khấu lễ trao giải Mộc Lan, chiếc váy vàng lấp lánh xẻ sâu đến tận bụng, khiến khán giả choáng ngợp. Nhưng tại sao đàn ông lại coi cô là người phụ nữ thép hơn là một nữ thần quyến rũ? Một cư dân mạng đã nhận xét ngắn gọn, vẻ đẹp của cô ấy đòi hỏi trí tuệ, những kẻ chỉ biết nhìn mà không biết trân trọng sẽ không đánh giá cao được. Đó là một lời nhận xét khắc nghiệt nhưng đúng sự thật. Nhớ lại khoảnh khắc vụng về của cô ấy khi ăn cơm rang một cách vội vã ở một góc trong đêm hội từ thiện bơ ra, hay sự bướng bỉnh của cô ấy trong Princess Asian khi bị kéo lê đến chảy máu đầu gối. Bạn có nghĩ rằng vẻ đẹp của người phụ nữ này không phải là loại vẻ đẹp khiến trái tim bạn rung động ngay lập tức, mà giống như một loại rượu mạnh bạn phải thưởng thức từ từ để cảm nhận được hương vị của nó? Vậy chính xác điều gì ở cô ấy đã khiến các fan nam bỏ rơi cô ấy? Hôm nay, hãy cùng tìm hiểu lý do tại sao người phụ nữ nổi tiếng và cuốn hút này lại mất đi sự yêu ái của phái mạnh. Triệu Lệ Dĩnh, trong ngành giải trí này, cô gái mặt tròn này, người đã tự tạo dựng con đường riêng bằng tài năng thiên bẩm, đã là một ngôi sao hơn một thập kỷ, sự nổi tiếng của cô ấy chưa bao giờ giảm sút. Tháng trước, cô ấy đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Magnolia cho vai diễn trong Gió thổi nửa mùa hè, và sự xuất hiện của cô ấy trong chiếc váy vàng xẻ sâu đã ngay lập tức biến thảm đỏ thành lãnh địa của cô ấy. Nhưng hãy nhìn cô ấy đứng đó, lưng thẳng như cột cờ, ánh mắt sắc bén như sắp ra trận, hoàn toàn không có chút quyến rũ nào. Cư dân mạng đùa rằng ánh hào quang ấy giống như một vị tướng trong bộ giáp, khác hẳn với mấy nữ ngôi sao chỉ cần khoác lên mình chiếc áo len là đã khiến người ta xao xuyến. Những năm đầu sự nghiệp, cô ấy không cá tính như vậy. Tại đêm hội từ thiện bơ ra năm 2017, trước khi khẳng định vị thế ngôi sao hàng đầu, trong khi các nữ diễn viên khác bận rộn tranh giành vị trí trung tâm và tạo dáng, cô ấy lại ngồi xổm ở một góc, cúi đầu, ăn cơm rang trứng, miệng đầy dầu mỡ, trông chẳng khác gì một người quản đốc công trường đang vội vã đến công trường. Bức ảnh được đăng tải lên mạng và phần bình luận dậy sóng. Người phụ nữ này đúng là không làm việc, nhưng chính bản chất chân thật không giả tạo đó đã khiến cô ấy nổi bật giữa rất nhiều diễn viên quần chúng ở phim trường Handian One Studio. Sau này, sau thành công vang dội của sao huyền thoại Lỗ Chân Sao, một số nhà sản xuất muốn gán cho cô ấy cái mác vợ nhà giàu, nhưng cô ấy đã quay lại và nhận vai trong sao công chúa hiệp sĩ sao, chịu đựng cái nóng 40 độ C trong khi bị kéo lê hàng trăm lần trên địa hình cát. Các thành viên đoàn làm phim tiết lộ rằng cô ấy đã cố gắng hết sức trong mỗi cảnh hành động, khiến đầu gối đầy vết bầm tím, trông như đang mang tất đỏ như máu, một cảnh tượng vừa gây thương cảm vừa gây ngưỡng mộ. Và rồi còn có sao Gió thổi nửa mùa hè sau năm ngoái, nơi cô ấy vào vai Subansia, tự tin sải bước qua chợ thép trong bộ vest độn vai và giày cao gót. Sự hiện diện đầy uy quyền của cô ấy đủ để khiến ngay cả đàn ông cũng phải lùi bước. Trong một cảnh quay liên quan đến một bữa tiệc rượu, các nhà đầu tư đã thêm một cảnh cô ấy bị quấy rối và cô ấy lập tức đập mạnh nắm đấm xuống bàn. Subansia có phải là người nhận lệnh không? Tán tỉnh ư? Đây là sự xúc phạm đối với các doanh nhân tư nhân. Kịch bản được cô ấy viết lại ngay tại chỗ và phiên bản được chọn vào bản cuối cùng đã nhận được vô số bình luận. Sức hút của chị ấy thật điên rồ. Ngược lại, hãy nhìn một số nữ diễn viên trẻ nổi tiếng luôn tạo dáng nghiêng 45 độ và hất tóc trong các bức ảnh đường phố ở sân bay, và mong chờ người hâm mộ hò reo ngay khi họ khoe vai trên thảm đỏ. Không phải kiểu đẹp này là xấu, nhưng theo thời gian, như bạn tôi phàn nàn, nó giống như một sản phẩm sản xuất hàng loạt, quá dập khuôn, vô hồn. Vẻ đẹp của Triệu Lệ Dĩnh mang một nét cứng rắn, mộc mạc. Trong phim Hạnh phúc vạn nhà, cô ấy tranh luận với dân làng với khuôn mặt mộc, và khi cô ấy lớn tiếng, thái độ của cô ấy giống hệt như bà cô ở nhà mắng đứa con hư, khiến phần bình luận cười nghiêng ngả. Tính khí nóng này đó giống hệt gì tôi la hét ngoài đường. Nhưng chính sự chân thật, gần gũi này khiến cô ấy gần gũi với đời sống thực nhưng lại khác xa với hình tượng nữ thần. Cô ấy cũng xử lý các mối quan hệ một cách dứt khoát. Cuộc hôn nhân với Phân Sao Phân không có đám cưới, và cuộc ly hôn được tóm gọn trong một câu: quá khứ tốt đẹp, mong tương lai sẽ tốt hơn. Hiện tại, cô ấy đang quay phim một mình với con trai. Các tay săn ảnh luôn chụp ảnh cô ấy cùng con trai trong điệu em bé, trông giống như một xe đẩy người. Nhưng ai mà không biết rằng 5% cổ phần của con trai cô ấy trong công ty Huayi Brothers đủ để một người bình thường sống thoải mái 10 kiếp. Vài ngày trước, cô ấy đã có bài phát biểu tại Đại học Thanh Hoa, mặc áo sơ mi trắng và quần tây đen,
trông tài giỏi như một doanh nhân ưu tú. Khi một sinh viên hỏi cô ấy bí quyết thành công, cô ấy bình tĩnh chỉ vào một cảnh trong bộ phim sau câu chuyện Minh Lan sau và nói, Minh Lan không phải là bậc thầy về mưu mô cung đình, mà là người chưa bao giờ đặt cược cả đời mình vào một người đàn ông. Tôi cũng vậy, khi chọn vai diễn, điều đầu tiên tôi xem xét là liệu nhân vật đó có cá tính mạnh mẽ hay không. Những lời này đã nhận được tràng vỗ tay vang dội từ khán giả, nhưng tôi chợt hiểu ra, vẻ đẹp của cô ấy quá mạnh mẽ, quá quyết đoán, không phải ai cũng dễ dàng thể hiện được điều đó. Ý kiến của cư dân mạng về Triệu Lệ Dĩnh luôn trái chiều. Một số người khen ngợi cô, người phụ nữ này thực sự tuyệt vời. Cô ấy nói lên bằng tài năng của mình, không dựa vào đàn ông hay nhan sắc độc nhất vô nhị trong ngành giải trí. Những người khác là fan hâm mộ, sự mạnh mẽ trong Sao Gió Thổi Nửa Mùa Hè sao thật ngầu. Chị ơi, hãy dẫm lên tôi đi. Tuy nhiên, khán giả nam lại im lặng hơn nhiều. Một số người thẳng thắn nói, cô ấy đẹp, nhưng trông giống như một nữ chiến binh mạnh mẽ, thiếu sự dịu dàng và không đủ nữ thần. Những người khác lại nói chúng tim đen, bạn phải dùng trí óc để đánh giá Triệu Lệ Dĩnh. Những người chỉ biết chảy nước dãi sẽ không hiểu được. Những bình luận này, dù khắc nghiệt, cũng làm nổi bật sức hút độc đáo của cô. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại không được lòng phái nam hơn? Đây thực sự là một chủ đề đáng để bàn luận. Cô ấy có xinh đẹp không? Chắc chắn rồi, chiếc váy vàng tại lễ trao giải Hoa Mộc Lan đã tôn lên hoàn hảo những đường cong quyến rũ của cô. Ai nhìn thấy cũng phải thốt lên rằng cô ấy thật lộng lẫy. Cô ấy có nổi tiếng không? Cô ấy vô cùng nổi tiếng. Từ sau huyền thoại Lỗ Chân Sao đến Sao Gió Thổi Nửa Mùa Hè sao, liên tục giành được giải thưởng, đạt được cả sự nổi tiếng lẫn sự đánh giá cao từ giới phê bình. Nhưng danh hiệu nữ thần dường như không phù hợp với cô ấy. Một số người nói rằng cô ấy quá mạnh mẽ, thiếu đi vẻ quyến rũ trong ánh mắt, giống như một chiến binh phủ đầy cát trong Sao Công Chúa Sứ Giả sao, hơn là nàng tiên dịu dàng trong Sao Hành Trình của Hoa sao. Đàn ông thích hình ảnh lý tưởng về một vẻ đẹp mong manh, nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác. Cô ấy là một người phụ nữ mạnh mẽ, sẵn sàng tự mình đối mặt với mọi thử thách, và sự tương phản này đã khiến nhiều fan nam chỉ quan tâm đến ngoại hình của cô cảm thấy khó chịu. Nhưng nhìn từ một góc độ khác, chẳng phải sự mạnh mẽ của cô ấy chính là vũ khí lợi hại nhất sao? Nhiều nữ diễn viên trong ngành giải trí nổi tiếng nhờ diễn xuất dễ thương và quyến rũ, nhưng cô ấy đã tự tạo dựng con đường riêng bằng cả sức mạnh và trí tuệ. Trong Gió Thổi Nửa Mùa Hè, việc cô kiên quyết không chiều theo thị hiếu số đông và thay đổi kịch bản còn cuốn hút hơn bất kỳ cử chỉ điệu bộ nào. Hơn nữa, trong cuộc sống cá nhân, cô đã một mình nuôi con sau khi ly hôn, quản lý hoàn hảo cả sự nghiệp và gia đình. Có nữ thần nào có thể sánh được với sự quyết đoán và độc lập này? Một số người chỉ trích cô ấy không đủ dịu dàng, nhưng sự dịu dàng thì có ích gì? Liệu nó có giúp cô ấy leo từ một diễn viên phụ ở hãng phim Hangdian One Studio lên giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất? Liệu nó có giúp cô ấy nghiến răng hoàn thành cảnh quay trong điều kiện nhiệt độ 40 độ? Cát ư? Vẻ đẹp của cô ấy toát lên một khí chất bất khuất. Sức hút của cô ấy không cần đàn ông tô điểm, nó tự tỏa sáng. Sức nặng và sự hiện diện như vậy không phải ai cũng có thể chịu đựng được. Còn về phía đàn ông, không hẳn là cô ấy không đủ giống nữ thần, có lẽ họ chỉ đơn giản là thích một vẻ đẹp thanh thoát, mộng mơ hơn. Vẻ đẹp của Triệu Lệ Dĩnh giống như một viên ngọc thô, chỉ được hé lộ khi nhìn kỹ. Triệu Lệ Dĩnh đẹp không thể phủ nhận, nhưng ban đầu cô ấy rất đáng yêu, khuôn mặt trẻ thơ với đôi mắt to mang đến cảm giác cô gái nhà bên. Cùng với khả năng diễn xuất tốt và việc cô ấy đóng nhiều vai dễ thương trong những năm đầu sự nghiệp, điều này đã tạo nên ấn tượng mạnh mẽ ban đầu, khiến cô ấy trông giống như kiểu con gái nhà bên. Tuy nhiên, tôi nghĩ chồng tôi chỉ đúng một nửa. Hãy nhìn xem, khi Triệu Lệ Dĩnh mới ra mắt, cô ấy đóng vai Thanh Tước trong Tân Công Chúa. Hồi đó, cô ấy có vẻ ngoài ngọt ngào và đáng yêu, với hai nét duyên dáng, má lúm đồng tiền khi cô ấy cười. Mọi người đều nghĩ cô ấy là kiểu con gái ngoan ngoãn, dễ thương nhà bên. Vào thời điểm đó, ấn tượng của mọi người về cô ấy chủ yếu xoay quanh vẻ dễ thương. Nhưng khi sự nghiệp diễn xuất phát triển, cô ấy trở nên hơn cả sự dễ thương. Lấy ví dụ như Hành Trình của Hoa Cẩm Diêm Vương. Trong những tập đầu, Hoa Cẩm Diêm Vương ngây thơ và khờ khảo, phù hợp với nhận định của mọi người về một nhân vật dễ thương. Nhưng sau đó, sau khi Hoa Cẩm Diêm Vương trải qua rất nhiều gian khổ, biến đổi từ một cô gái bình thường thành một nữ thần ma vương, Triệu Lệ Diêm Vương đã thể hiện xuất sắc sự tuyệt vọng, đau đớn và tàn nhẫn đó. Đến lúc đó, liệu bạn còn có thể nói cô ấy chỉ là một cô gái dễ thương nhà bên nữa không? Diễn xuất bùng nổ của cô ấy trong phim đã cho khán giả thấy khía cạnh mạnh mẽ của cô ấy. Điều này hoàn toàn khác với hình ảnh cô gái nhà bên. Và rồi có Chu Kiều trong Sao Công Chúa Điệp Sao, người cực kỳ lạnh lùng và lôi cuốn. Cô ấy không còn là một người phụ nữ yếu đuối cần được bảo vệ, mà là một nữ chiến binh không ngừng chiến đấu cho niềm tin và sự sống còn của mình. Cưỡi ngựa, bắn cung, chiến đấu trên chiến trường, ánh mắt cô ấy đầy kiên định. Sự quyết tâm, khí chất mạnh mẽ này đã hoàn toàn phá vỡ những định kiến mà mọi người dành cho cô.
Nhưng ngay cả với tất cả những thay đổi này, nhiều người đàn ông vẫn không coi cô là một nữ thần, và tôi nghi ngờ một phần lý do là vì cô ấy làm việc vô cùng chăm chỉ. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ vùng quê không có mối quan hệ, cô ấy xây dựng sự nghiệp trong ngành giải trí hoàn toàn bằng chính nỗ lực của mình. Cô ấy hầu như quay phim quanh năm, một người nổi tiếng là nghiện công việc, giàu tình mẫu tử, tính cách kiên trì, chăm chỉ này có thể khiến một số người đàn ông cảm thấy cô ấy quá quyết đoán, không giống với hình ảnh truyền thống về một nữ thần dịu dàng, mềm mại. Nhưng theo tôi, đây chính xác là phẩm chất quyến rũ nhất của cô ấy. Cô ấy đạt được thành công nhờ nỗ lực của bản thân, không dựa dẫm vào bất kỳ ai khác, điều đó đòi hỏi sự kiên trì đáng kinh ngạc. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh đang dần thay đổi phong cách. Trang phục của cô ngày càng toát lên vẻ quyến rũ trưởng thành, nữ tính, không còn là phong cách dễ thương của trước đây. Khi tham dự các sự kiện, cô ấy mặc những chiếc váy dài thanh lịch tỏa ra vẻ duyên dáng và tinh tế, làm thay đổi hoàn toàn khí chất của mình. Tuy nhiên, ngay cả như vậy, điều đó vẫn không thay đổi nhận thức của một số người đàn ông về cô. Cô ấy, tôi nghĩ khái niệm về nữ thần vốn dĩ mang tính chủ quan. Mỗi người đàn ông đều có hình mẫu nữ thần riêng, định nghĩa về nữ thần không nên bị bác bỏ chỉ vì đa số đàn ông không coi Triệu Lệ Dĩnh là nữ thần. Thành công trong sự nghiệp, sự theo đuổi ước mơ không lay chuyển và sự đa tài mà cô thể hiện trong công việc đều đáng được chúng ta ngưỡng mộ và noi theo. Có lẽ trong tương lai, khi cô ấy tiếp tục trưởng thành và đột phá, ngày càng nhiều người đàn ông sẽ khám phá ra vẻ đẹp độc đáo của cô và coi cô là nữ thần của họ. Xét cho cùng, những nữ diễn viên như Triệu Lệ Dĩnh, vừa sở hữu sắc đẹp, vừa có kỹ năng diễn xuất, lại vừa chăm chỉ và đầy tham vọng, rất hiếm có. Tài năng của cô ấy cuối cùng sẽ được nhiều người nhìn thấy và cả nam giới lẫn nữ giới sẽ bị quyến rũ bởi vẻ đẹp của cô. Thật không may, nhiều người chỉ nhìn thấy bề ngoài và bỏ lỡ bản chất thực sự của cô ấy. Người hâm mộ của cô ấy chủ yếu là nữ, có lẽ chính vì những người hâm mộ lý trí của cô ấy đánh giá cao tinh thần kiên định không theo khuôn mẫu của cô ấy mà sức hút của cô ấy nằm ở việc trân trọng điều đó. Cuối cùng, sức hút của cô ấy không phải là làm hài lòng bất cứ ai mà là sống một cách chân thực, đó mới thực sự là điều thu hút. Nếu bạn là cô ấy, bạn có muốn thêm chút mềm mại để thu hút người hâm mộ nam không? Hay bạn thấy tính cách mạnh mẽ và quyết đoán của cô ấy thậm chí còn quyến rũ hơn? Hãy nhấn thích và chia sẻ video này với bạn bè để cùng thảo luận về hành trình nữ thần khác biệt của cô ấy, cùng chờ xem cô ấy sẽ tỏa sáng như thế nào trên thời gian tiếp theo.